Lesotho, một quốc gia nằm phía nam lục địa châu Phi, được biết đến với biệt danh Kinh Đừng In the Sky do địa hình cao nguyên núi đồ sộ của nó. Lesotho giữ vị trí độc lập, hoàn toàn bao quanh bởi lãnh thổ của Nam Phi. Quốc kỳ Lesotho có ba vạch ngang, theo thứ tự, trên cùng là xanh da trời, ở giữa là trắng và dưới cùng xanh lá cây. Ở trung tâm lá cờ có một chiếc nón ba Basotho màu đen. Thiết kế này nhằm phản ánh nền hòa bình trong nước và với nước láng giềng duy nhất là Nam Phi. Thay thế thiết kế cờ cũ có biểu tượng quân sự. Trong đó màu xanh da trời tượng trưng cho bầu trời và mưa. Màu trắng tượng trưng cho hòa bình, là tư tưởng hòa bình lâu đời của Lesotho. Màu xanh lá cây tượng trưng cho sự thịnh vượng.